Nữ ca sĩ nổi tiếng một thời bị phát hiện tự tử, nghi do trầm cảm. Nữ ca sĩ ra đi bất ngờ khiến nhiều người bàng hoàng. Tối ngày 5 tháng 7, truyền thông Trung Quốc đưa tin nữ ca sĩ Coco Lee đã được phát hiện tự tử tại nhà riêng, hưởng dương 48 tuổi. Chị gái của Coco Lee cho biết trước đó nữ ca sĩ mắc bệnh trầm cảm nhưng thời gian gần đây bệnh tình trở nặng. Ngày 2 tháng 7, Coco Lee được phát hiện tự tử tại nhà riêng và đưa đi cấp cứu. Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 7, cô đã không qua khỏi sau thời gian cứu chữa của bác sĩ. Thông tin này khiến người hâm mộ Coco Lee vô cùng bàng hoàng và tiếc nuối. Nhiều lời chia buồn đã được gửi đến gia đình nữ ca sĩ sau câu chuyện đau lòng. Coco Lee tên thật là Lý Văn, sinh năm 1975 và là ca sĩ Mỹ gốc Hồng Kông, Trung Quốc. Cô sở hữu nhan sắc nóng bỏng, chất giọng nội lực, từng làm mưa làm gió với nhiều bản hit It A Party, Before I Fall In Love, Chết No Other Way và nổi tiếng nhất là ca khúc I Love Before Time, nhạc phim Ngọa Hổ Tàng Long. Những năm gần đây, sức khỏe Coco Lee giảm sút, được cho là bị ảnh hưởng từ biến cố hôn nhân với ông xã Bruce Rockowitz.